Thưa quý vị và các bạn, chiến tranh luôn gây ra thiệt hại và mất mát to lớn cho tất cả các bên. Đối với Hoa Kỳ, bên thực hiện cuộc chiến tranh tại Việt Nam cũng phải chịu đựng những tổn thất nặng nề. Đến bây giờ, gần nửa thế kỷ sau cuộc chiến tranh, Hoa Kỳ vẫn đang trả cái giá của cuộc chiến. Cụ thể là nhiều quân nhân Mỹ đã bỏ mạng hoặc vẫn mất tích. Các cựu binh Mỹ dù sức đã yếu nhưng vẫn quay lại Việt Nam và cố tìm cho được bàn của mình. Ngay trở lại, các cựu binh Mỹ nói rằng giả như chiến tranh đừng xảy ra. Con đường mòn lên dãy của đồng bào Vân Kiều ở huyện Đắk Cơ Rông, tỉnh Quảng Trị, điệp trùng núi non và bồng bềnh mây phủ. Nó là một ngọn núi heo hút thuộc bản Khe Hiền, xã Hướng Hiệp, nhưng lính Mỹ gọi là căn cứ Russell, một căn cứ hỗ trợ hỏa lực cách khu phi quân sự DMZ 8 km về phía tây. Núi cao, đường trơn trượt và tuổi tác theo thời gian khiến bước chân của Bob Heisman, cựu chỉ huy cấp trung đội thuộc Quân đoàn 1 Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, càng thêm khó nhọc. Cơn mưa rừng bất chợt đổ xuống khiến Bob Heisman càng liên tưởng về thời chiến tranh khốc liệt mà ông từng đồn trú ở đây đúng 50 năm trước. Một cuộc chiến tranh mà ông nói rằng là một sai lầm lớn của người Mỹ. Ông nói rằng chúng tôi lẽ ra không nên tham gia vào cuộc chiến và nghĩ rằng người Mỹ gây ra quá nhiều thiệt hại cho nơi này hơn là những điều tốt đẹp. Năm 1969, lúc đó tôi là một chỉ huy trung đội thuộc Quân đoàn Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Trung đội của tôi có 35 người và chúng tôi đồn trú trên các căn cứ hỏa lực ở miền núi phía Tây tỉnh Quảng Trị, trong đó có căn cứ Russell mà hôm nay chúng tôi đến. No, I got it. Đường dài này. What does he say? Không biết này. Lần đầu tiên trở lại Quảng Trị sau chiến tranh, Bob Heisman mang theo con trai Brian, cựu binh, nhà báo Ron Mark và Tom Irwin. Trở lại nơi cũ, các cựu binh Mỹ mang theo bó hoa tươi cắm trên đỉnh đồi để tưởng nhớ người bạn Jimmy Jackson đã mất tích đúng ngày này 50 năm trước. Và việc tìm lại các chứng cứ, dữ kiện của người bạn bị mất tích tại đây là mục đích chính của đoàn cựu binh Mỹ trong chuyến đi lần này. Họ hy vọng dùng dữ liệu thu thập từ chuyến khảo sát để thúc giục chính phủ Hoa Kỳ tiếp tục thực hiện cuộc tìm kiếm toàn diện hơn nữa. You didn't have plastic. You usually had olive. It might be though. I mean, they did have. But they're talking to those guys. Bob Heisman kể lại rằng căn cứ Russell nguyên là nơi hỗ trợ hỏa lực nằm trong rừng. Hầu hết khoảng thời gian đóng tại đây đều rất nhàm chán. Ban ngày tham gia tuần tra bảo vệ căn cứ với những lo sợ. Ban đêm thì nỗi lo càng lớn hơn vì bộ đội Việt Nam có thể tấn công bất cứ lúc nào. Vào tháng 9 năm 1969, quân đội Hoa Kỳ quyết định bỏ rơi căn cứ Russell và dự kiến cho căn cứ này nổ tung khi tất cả đã rút đi. Thuốc súng đã được bố trí và ngòi nổ cũng đã sẵn sàng. Trung đội của Bob Heisman lên trực thăng CH-53 xuất phát trước. Hai trực thăng còn lại bay quanh chờ hai trung đội khác. Sau khi xuất phát thì Bob nghe trên tín hiệu bộ đàm báo vụ nổ đã vô tình bị kích hoạt sớm hơn mong đợi. Kết quả, 4 lính Mỹ thiệt mạng và 15 người khác bị thương. Trong đó có bạn của ông, hạ sĩ Jimmy Jackson. Trường hợp đến nay được cho là một trong những quân nhân Mỹ mất tích bí ẩn nhất khi có một số ý kiến cho rằng sau vụ nổ, Jackson bị thương
và được đưa về Bệnh viện Quảng Trị, rồi tự nhiên biến mất mà không ai giải thích được vì sao. Tuy nhiên, những cựu binh Mỹ này đi cùng Bob thì tin rằng người bạn Jackson đã bị thiệt mạng sau vụ nổ để bỏ lại căn cứ. Đi cùng đoàn trở về căn cứ cũ Rothschild lần này có cựu binh nhà báo Ron Mark. Ông đã theo đuổi các bằng chứng về trường hợp mất tích của Jimmy Jackson từ hơn 30 năm nay. Sau nhiều nỗ lực của ông và một số cựu binh khác, đến gần đây, quân đội Hoa Kỳ mới thừa nhận rằng có thể Jackson đã vô tình bị bỏ sót lại và mất tích ngay sau vụ nổ. We take a reading and then we, like I said, I can do 15, but you got to keep them. One thing is we could just, like you say, write down everyone. We think, second set's 185, 941, 414. Four apart. Well, that's 34. Yeah, that makes sense. Cái này là lâu rồi này, lúc mà anh làm Mỹ ở đây này, làm Mỹ ở đây này. Phải qua Việt Nam mà, cái này là qua mấy ông này. They were fiberglass tubes, the logs that were For tanks, weren't they? They were for tanks. so like recoilless rifle. A Clerk's MOS. Yeah, I still remember that. They found a few artifacts, but they found I think a ring and a corporal or sergeant's chevrons. Well, I think it was a big mistake, and I wish we hadn't. Tôi nghĩ đó là một sai lầm lớn và tôi ước rằng chúng tôi đã không làm điều đó. Chúng tôi đã gây ra quá nhiều tổn thất. Tôi ước rằng chúng tôi tìm ra cách thức tốt hơn trong tiếp cận vấn đề với Việt Nam tại thời điểm đó. Và bạn biết không, tôi nghĩ là đáng lẽ ra chúng tôi không nên có cuộc chiến đó. Giả như không có chiến tranh, thì tôi và người bạn Jimmy Jackson đã không phải đến đây, và cậu ấy đã không bị mất tích trên đồi như thế. Tôi nghĩ rằng không nên có chiến tranh. Khi chiến tranh, bỗng nhiên nhiều quốc gia và nhiều người phải tham gia vào việc mà họ không hề muốn. Tôi cho rằng đó là một trong những vấn đề lớn nhất mà chúng ta gặp phải. Vậy nên, tôi không muốn chiến tranh, không cần thiết phải có chiến tranh. Nếu có thể, thì hòa bình là cách tốt nhất để dàn xếp mọi chuyện. Trên đường trở về, những cựu binh Mỹ vẫn day dứt vì người bạn của họ, Jimmy Jackson, vẫn nằm lại tại Quảng Trị. Một sự mất mát mà đến 50 năm sau cuộc chiến, họ vẫn còn phải trả giá. Thời gian đã quá lâu, và thời gian cũng khiến những người lính Mỹ năm xưa thêm già yếu. Bởi vậy, đây có thể là chuyến đi cuối cùng của họ trở lại Việt Nam tìm bạn. Nhưng cũng thật chua chát vì họ vẫn chưa tin liệu với dữ liệu thu thập được lần này sẽ thuyết phục được chính quyền Mỹ hay không. Nhưng họ luôn hy vọng thế hệ con cái của mình đi theo trong chuyến đi này sẽ nhận ra được sai lầm của chiến tranh và đừng bao giờ để nó lặp lại. Đến để hiểu hơn về đất nước Việt Nam và hướng đến những việc làm có ích trong tương lai. Đây là cái gì vậy?